Cha của chàng trai bị tố cáo và thuyên chuyển công tác. Trước khi đi, ông đã giao phó tôi cho học trò ưu tú nhất của ông. Tưởng chừng đã tìm được cứu tinh. Nào ngờ chờ đợi tôi là vô vàn nỗi ấm ức và nhẫn nhịn. Người chồng vô tâm, người mẹ chồng hay gây rắc rối. Và mẹ con người bạn thời thơ ấu, sống ở nhà chồng tôi suốt 16 năm. Cho đến khi tôi bị dồn đến đường cùng, Tô Thanh Nhiên mới nhận ra một điều. Nhẫn nhịn không mang lại bình yên, chỉ khiến kẻ xấu lấn tới hơn. Người phụ nữ xấu xa cướp mất cha đỡ đầu của tôi, lại muốn cướp công việc của mẹ tôi. Thanh Nhiên, cậu không sao chứ? Tiểu Quân là đứa trẻ không hiểu chuyện. Tôi thay mặt nó xin lỗi cậu. Tô Thanh Nhiên, chỉ cần cậu đồng ý nhường công việc cho Vân Phương, ngày mai chúng ta sẽ đăng ký kết hôn. Sau này tôi sẽ bù đắp cho cậu. Tô Thanh Nhiên cố gắng mở mắt, nhìn ba người trước mặt với sự ngờ vực. Tôi không phải đã đồng quy vu tận với mẹ con bà ta sao? Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Tô Thanh Nhiên, cậu đang làm gì vậy? Tiểu Quân là đứa trẻ chúng tôi nuôi lớn. Đến lúc nó sắp lập gia đình, cậu đành lòng nhìn vợ chồng nó sống trong căn phòng chật chội sao? Tô Thanh Nhiên nhìn chồng với vẻ mặt đạo đức giả. Không khỏi buồn cười. Khi tôi mới đến nhà họ Tiêu, Tiêu Đượng Quốc đã đón mẹ con. Thẩm Vân Phương đến ở cùng. Lúc đó, ông ấy nói là giúp đỡ. Kết quả là ở suốt 16 năm, ban đầu ông ấy nói Thẩm Vân Phương bị nhà chồng đuổi đi. Không có chỗ ở, đợi tìm được việc sẽ chuyển đi. Sau khi công việc ổn định, anh lại nói ký túc xá tập thể không tiện nuôi con. Đợi đủ tiêu chuẩn phân nhà rồi tính. Anh không hài lòng, tự mình tìm công việc cho Thẩm Vân Phương, được một phòng đơn. Cuối cùng, anh lại nói con còn nhỏ, không có ai giúp đỡ, thiếu tình thương cha, không tốt cho sự trưởng thành. Giờ con lớn rồi, hai mẹ con không những không chuyển đi, còn định ở chung với cô dâu mới. Những năm qua, Tiêu Động Quốc đã ưu tiên mẹ con bà ấy, để lại mọi uất ức cho tôi. Nếu hai mẹ con họ không đi, thì anh phải đi. Tiêu Động Quốc, anh muốn cho họ phòng của chúng ta. Tôi không ý kiến, sau khi chúng ta ly hôn, anh muốn sao cũng được. Không thể ly hôn, vậy thì anh phải lập tức bảo họ dọn đi. Và hứa không bao giờ liên quan đến họ nữa. Cô nhất định phải ép tôi sao? Vậy thì ly hôn đi. Tôi không ngờ anh không có chút lòng trắc ẩn nào. Tôi và Vân Phương lớn lên cùng nhau. Chồng cô ấy chết để cứu mẹ chúng ta. Cả nhà chồng và nhà mẹ đẻ đều không chấp nhận cô ấy. Tôi đón mẹ con cô ấy về chăm sóc sai sao? Anh không sai, người sai là tôi. Tôi đã sớm nên rời đi, để tác thành cho các người. Chồng cô ấy có ơn với anh nên cưới cô ấy, nhận con cô ấy, chăm sóc họ danh chính ngôn thuận.